Go get显度是否没有方面。Morning everyone, chào quý vị. Let's see. Today we thank you for coming. Tôi cảm ơn quý vị tới tham dự cái lễ ngày hôm nay. We first like to share our condolences with the family of Mr. Lưu Cẩm Thành. Right? He recently passed away last about a week ago. Trước nhất chúng tôi cảm ơn quý vị đã tham dự lễ ngày hôm nay và xin bắt đầu một cách là có lời chia buồn với gia đình của ông Lưu Cẩm Thành đã qua đời tuần trước, thứ Sáu tuần trước. And so we are in a process of doing the 49 days Dharma for him to help him get to the Pure Land. Chúng tôi đang cử hành cái lễ 49 ngày để giúp ông đi Tây Phương Cực Lạc. It's very timely because he's in trouble right now, having diabetes for 13 years. Nếu không hiện giờ ông đang trong cái tình trạng không có tốt, tại vì đã bị tiểu đường đã 13 năm trời rồi. When you are near the end of your life and you realize you're sick, that's when you know that your past karma, past creditors are coming to make a claim on you and try to pull you down to lower realms. Thông thường quý vị phải nhớ rằng khi mà lúc mà lâm chung đó, gần chết tới nơi rồi mà cảm thấy bị bệnh hoạn, đau đớn là phải hiểu rằng cái đó là cái nghiệp cũ mình nó tới, nó đòi, nó đang vây mình, nó đang kéo mình xuống, chìm mình xuống. Okay. All right. So that's what we like to share with you. And hôm nay sẽ chia sẻ cùng quý vị cái đó. And also I noticed something that's kind of interesting. Ngày hôm nay sáng nay đang làm lễ thầy để chuyện lạ lắm. I noticed, for example, the old nun was able to stand the entire morning. Thầy để ý sư cô Hiền Độ đó, cô có thể đứng cả buổi sáng luôn. Usually she's only stands for a few minutes and then she sits down and gives up. Thường sư cô là đứng được là một tí xíu xong bỏ cuộc, ngồi xuống. So chuyện gì xảy ra nhỉ? Tại sao bữa nay đứng lâu được dữ vậy? So this is a new event for her because I asked her how come the change? She says because she meditated this morning. Sáng thức dậy 2 giờ sáng thiền hả? She stayed up like until midnight last night. I heard. Hình như tối hôm qua 12 giờ cô mới đi ngủ. I don't know what she's doing until midnight. My gosh.
Già mà 12 thức 12 đêm kỳ cục dữ. Rồi sáng này mấy giờ sáng dậy. And then she got at 1:30 in the morning, she got up and came to the Buddha hall and meditated. Cô nói, and then she says that she also did the exercise, the new exercise. That's why it's helping make her legs stronger. She has more strength in her legs. Và cô nói là mới tập cái thể thao nữa, thành cái chân nó mạnh hơn thường lệ một tí. So congratulations, có lời chia vui với sư cô. Cái già mà chân này yếu là nguy hiểm lắm. Mấy cái bà già cẩn thận á. You old people, be careful. If your legs get weaker, it's not a good sign. Chân mình yếu là phiền lắm. Okay. Yeah, so she meditated from 1:30 until 4. And I assure you, she didn't go to bed from what I heard until like past midnight. Tối hôm qua thầy nghe nói như là sư cô đồn, sư cô là 12 giờ cô mới về tới chùa. Không biết đi đâu nữa nữa. I'm not sure where she went. I heard it's not cultivation. Nghe nói không phải là tu gì hết, là đi chơi thì phải. Khổ vậy sao? Says she went for a change of climate in Roland Heights. Đi tới Roland Heights đổi không khí một tí. Okay, so because of that, we are starting a new club. Bởi vì chúng tôi thông báo ngày hôm nay thiết lập một cái đầu từ ngày hôm nay sẽ thiết lập một cái câu lạc bộ. What's a club in Vietnamese? Câu lạc bộ hả? Câu lạc bộ. The AARP club ở chùa Blue Mountain AARP club. Cái câu lạc bộ của người đứng tuổi. If you are 55 years old and older, you should be joining this club where we teach you how to bow to the Buddhas. Những người mà lớn tuổi, hơn 55 tuổi thì nên tham dự cái lớp này, cái câu lạc bộ này. Chúng tôi sẽ dạy cái vị Đại Phật. We teach you how to bow to the Buddhas. We teach you how to do the exercise that Mistress Xian Du does. Tập cái cách mà luyện chân của sư cô Hiền Độ đây này. Người ta nói sư bà Hiền Độ, you know that? The Vietnamese call her sư bà, meaning she's higher than me. Sư bà là cao hơn thầy nữa đó, you know. She now can bow in repentance as well. So her legs are stronger. Nhờ cái thứ sáu, thứ tư vừa rồi hả? Thứ tư vừa rồi mình tới thăm cái ông thầy thuốc đó, ông chỉ cho sư cô đó. Thứ tư vừa rồi chúng tôi đi tới thăm cái ông thầy thuốc kia. Tại mẹ ông thầy thuốc yếu quá, thành là phải tới thăm giúp bà một tí. So we went to pay a visit to our temple doctor because his mother is weakening. I think she's dying. Bà đang chết. And I don't think the doctor knows. Bà không nói với con bà, thì bà không biết, thành mình tới giúp bà cho bà wow. Giúp bà cho khỏe lại, nhưng tôi bình hoàng, bắt đầu bệnh cơ thể bà bệnh. She's not well at all. And then in the process I asked him what exercises Venerable Xian Du, what he can do to help Venerable Xian Du strengthen her legs. Thầy mới nhân cái cơ hội đó để hỏi là ông thầy thuốc đó có cách nào mà để chân sư cô nó khỏe hơn tí không? And so he taught her the exercise. Ông chỉ sư cô này tập cái cách tập chân hả? Okay. Yeah. So from now on, the AARP Blue Mountain AARP Club will be bowing, and we teach you how to bow. Thành cái câu lạc bộ này của AARP là những người mà đứng tuổi đó, người đứng đắn đó. You see how excited she can't stop talking. Bà nổi hứng, bây giờ bà nói so she can speak Dharma for instead of Master Xian Che. Sư cô sẽ nói pháp cho thầy hiền giới phải hả? Chị see?
Vì đi được rồi. Rồi đó. Now she can walk like that. She couldn't even walk. Wednesday she couldn't even walk. Thứ tư vừa rồi cô đi không được nha. Thứ tư vừa rồi là cô bấm rồi, cô đứng bấm rồi. Wednesday when he taught her, she couldn't even move. Now look at she's moving. She's cheating a little bit. And you know, and it really helped her legs. Cái thịt nó giúp cái chân cô khỏe lắm. You can tell right away. Okay, aren't you impressed? Quý vị thấy hay dễ sợ không? Lúc còn tại gia đưa đá lên trời. When she was still a lay person, she liked to kick the air, up in the air. Mấy cái bà lớn tuổi đó lo mà lạy Phật phải lo. Cái quan trọng đó, quý vị lớn tuổi lo lạy Phật phải lo tập cái đó thôi, chân nó yếu á, phải tập cho chân càng ngày nó càng mạnh thêm. Okay. If you're older, you belong to AARP middle age, okay? You need to practice bowing and you need to practice the exercise here. I'm serious, okay? So sign up. Mistress Xian Ren will be assisting you and we're showing you the rope. And sư cô hiền độ, bên sư cô hiền nhẫn sẽ giúp quý vị. Okay? All right? So see the young one. Because the old one is really busy cooking. Cái sư cô này chuyên môn bận rộn. Còn cái bà nhập thanh kia, okay, đừng có nói người ta tới xin thầy xá lợi chứ, thầy không cho rồi, nói vô ích. Ru Ching,你不应该告诉人家是要向我邀请设立，我不会给。的。他是说跟老师约好的，他是说前2周就约好了。I'm telling you, there's a rumor going around from the Chinese that they should come and see me to get the sharias. And little do they know that in this temple, I don't make that decision. It's my decision. Cái chùa này thầy hiền trì mới là quyết định chuyện đó. Thầy không có dính với chuyện đó hết. I don't touch these things. Okay? 他是说他跟老师约好的，不是我讲的。他要来讲。没有。Okay, so all right, so sign up for that. And what else do we need to do? Có cái gì nữa không ha? Đúng rồi. Thật mẹ quên cái chuyện quan trọng nhất. And I forgot. Thank you. I forgot. Xin Chang reminded me that next Saturday, starting at lúc mấy giờ? 1 p.m. we start the phổ trì. Tuần sau, thứ bảy tuần sau 1 giờ trưa là sẽ bắt đầu cái Phật thất. It's a very very good thing for you to come and recite the Buddha's name. Cái nào có quý vị có cơ hội mời quý vị để tham dự cái Phật thất này, nó quan trọng lắm. Giúp quý vị tu cái pháp môn niệm Phật để mà cầu vãng sanh tới phương cực lạc. Okay. We only organize it twice a year. Mỗi năm tổ chức 2 lần thôi. Anh mời quý vị tới tham dự. Okay. She says the 10th of June she wants to go to CTTB lễ dỗ Ngài Tiên Hóa hả? It's my master's anniversary celebration. Tại 10 tây tháng 6 này là Vạn Nguyện Thành tổ chức cái gì đó, cái dỗ Ngài Tiên Hóa. Thành mọi người ta tổ chức xe bus, phái đoàn xe bus đi. You want to go there? I think the bus leaving on ngày 10 hả? There's a bus leaving from Blue Mountain Temple on the 10th. And you can talk to you leave on the 10th, you come back on the 12th. You can talk to Wu Yin or Jin Xiang or people in the temple. They will tell you. Ai muốn đi thì yêu cầu liên lạc với cô Quả Ngân với là gia đình cô Quả Ngân đó, họ lo cho. Okay.
I'm serious. You old ladies, I want, and men, I need you to understand it's critical. You need to practice bowing and the exercise. It makes a world different. Look at her. Quý vị biết không? Những người lớn tuổi phải thầy nói chuyện đó rất là thành khẩn, khuyên quý vị là lớn tuổi phải lo, phải lạy Phật, mỗi ngày phải lạy Phật. You have to bow every day. You have to exercise this, you know, as much as you can. Okay. Okay. It will improve your health tremendously. Lớn tuổi phải lạy Phật, không lạy Phật không được đâu. Okay. All right. And you have so much energy that you can talk non-stop. Okay. Có sức nổ nói thao bất tuyệt. Okay. And also today we have Master Xian Jie and Ruler to share with you, who volunteer to share some dharmas with you. Hôm nay có 2 người tình nguyện thể hiện giới với cô Nhật Lạc tình nguyện nói pháp cho quý vị nghe. Rồi, thì làm việc được rồi đó con. Now she has to go to the kitchen. And also, you can come up and speak Dharma you like. Okay, so Xian Rana, you should go look at all these people sitting here today, and you see there should be a member AARP club. Go and get the names and have them sign up. Okay, they have no choice. Anh phải nhắc cô Hiền Nhẫn là nhìn cái mặt người nào mà có vẻ là đứng tuổi rồi là tới ghi danh, không cần quý vị tình nguyện luôn nữa. Okay. See, Tommy came right on time. Yeah. You see? Yeah, you better sign up this guy too. There you go. Okay, well, good morning, everyone. Namo Shakyamuni Buddha, all Buddhas and Bodhisattvas, Great Master Shunhua, Master, and the Great Assembly, Amitofo. Kính Phật Bồ Tát, Ngài Hòa Thượng Tiến Hóa, kính thưa Thầy và quý vị. So I will just be speaking as I understand it. Master would like me to speak about some sort of basic concepts in Buddhism, kind of a Buddhism 101, just to help introduce some of those fundamentals. Thầy sẽ bắt đầu nói những cái pháp, những cái từ ngữ của cái Phật giáo mình. And you can tell that people are looking forward to your lecture because I never seen so many people. Quý vị biết không? Lần đầu tiên mà Chủ nhật mà đông người như vậy đó. Either Master lecture, Master Xian Jie's and Ruler's lectures, or something happening in the kitchen. Có thể là thầy hiện giới với cô nhập lạc nói pháp, hoặc là có thể cái gì đang xảy ra trong cái nhà bếp mình không biết nữa. Yeah, I suspect that has more to do with the kitchen. But before I begin, I also would like to apologize for coming in late to the assembly this morning. I was still feeling somewhat unprepared, possibly because of an unexpected outing last night. But I'll leave it at that.
And I also hope that if I make any mistakes, Master will correct my mistakes so I do not mislead anyone. And I just wanted to today introduce one simple or basic concept of the three categories of pure precepts. In the Chinese, the San Ju Jing Jie. These are sort of, you could see them as the kind of encompassing or the cornerstone of all of Buddhism in a way. And put simply, they're to cease from all evil, to do all good, and to benefit others. Thầy giới ngày hôm nay sẽ nói về ba cái khía cạnh của cái giới, của cái giới thanh tịnh. When you speak Dharma, you have to have an introduction that leads people into why they want to listen to your talk. You jump in cold turkey like this doesn't mean anything. You know, it makes people uncomfortable. Okay. So, for example, you say, I don't know. We have some kind of introduction that says why they want to listen to these concepts of precepts, the three categories of precepts. All right. Mm-hmm. Well, what's our kind of context for these? I mean, the precepts are, I think, fundamental to all of our practice and our cultivation. So if we wish to make progress in our meditation, cultivating the precepts is a very important starting point and part of that practice. Cái giới là cái cơ bản của cái tu hành. It's not only for cultivation, by the way. Precepts is the basis, the foundation of life, of a good life. Thực ra không phải chỉ là tu hành thôi, thưa quý vị. Cái giới là cái căn bản của một cuộc sống nó lành mạnh và nó tốt, đẹp. Okay. You want to have a good life, you need to have a moral life. Quý vị muốn sống cuộc đời vui, lành mạnh mà sung sướng thì phải biết sống trong cái đạo đức. And this is not what most people fail to make the connection. Cái người tại gia, cái vị ít người thấy được cái sự liên hệ với nhau. If you really understand about Mahayana, then you see that if you lead a moral and virtuous life, good things happen to you. Nó rất là giản dị. Trong Phật giáo mình, nếu quý vị hiểu đó, nếu quý vị sống một đời đạo đức, một đời làm người lương thiện, thì chuyện tốt nó xảy ra cho quý vị. In the opposite is I know some people who are very rich, but they are not very moral. Ngược lại thì biết nhiều người giàu lắm, giàu có, very rich, nhưng đều sống không có đạo đức. And you know what? They may have a lot of money, mặc dù có rất nhiều tiền, nhưng đều it's the family, the home is like a hell. Như mặc dù họ có nhiều tiền, nhưng cái gia đình của họ, trong gia đình của họ, cái về nhà họ giống như cái địa ngục vậy, một cái chiến trường vậy. It's a battlefront. It's hell at home. And the children are in trouble. They're into drugs and alcohol and all kinds of problems. Con nít thì nó bị uống rượu rồi hút thuốc rồi phi rồi nọ. This is all. It's a very, very, very sad thing to see. Thấy tội dễ sợ lắm. Okay. And yeah, there's no way to help them understand. Không cách nào nói họ hiểu được cái đó. Họ nghĩ họ có tiền là hơn mình rồi. They think they have money, therefore they're better than us. Therefore, you can't tell them anything.
Họ nghĩ họ có tiền, họ giàu, thành ra mình nói gì họ cũng không nghe nữa, họ hơn mình. You see how you make the connection? Make it a personal experience. Okay? So, and I also thought that since I was in Taiwan studying the precepts, I would try to start with this, with the precepts as a starting point to talk about. Now, the three pure precepts are really a hallmark of the Mahayana teachings, the Mahayana Buddhism that we practice. But they actually come originally, it's said, from a verse in the Hinayana teachings in the Dhammapada, where their formulation is a little bit different. In the Dhammapada, it says, to avoid all evil, to cultivate good, and to cleanse one's mind. This is the teaching of the Buddhas. And bên Nguyên Thủy thì họ dạy rằng là cái giới là ngừng làm ác, làm những cái thiện và thanh tịnh hóa cái tâm của mình. So in the Mahayana formulation, that third one is changed from the emphasis on cleansing your mind or purifying yourself to the Mahayana, kind of the hallmark of Mahayana, benefiting other beings. Thì bên Đại Thừa thì ngược lại thì nói rằng nó khác rất là quan trọng là tu hành cái đạo đức, cuộc sống đạo đức có nghĩa là quý vị phải không làm chuyện ác. Thứ nhất không làm chuyện ác, thứ nhì làm tất cả những cái chuyện thiện, và thứ ba quan trọng nhất cái khác biệt này ở chỗ là nó phải cứu độ tất cả chúng sanh. So I'll just go through these briefly, starting with the first is the stopping of evil, is also known as the prohibitive precepts. So these are actually classifications as a whole category of precepts. The precepts about the stopping of evil, there's precepts about the cultivation of good, and the precepts directed towards benefiting all beings or saving all beings. So the precepts of stopping evil are, this is really the realm of the Hinayana, where the precepts that they've formulated that we pretty much share in common with the Himayana, yes? Like, 诸恶不作，众善奉行。 Yeah, or 方废之恶. That's the other one that I found. 诸恶莫作，众善奉行。 So the five basic precepts that we follow for lay people, or the 8 kind of fasting vegetarian precepts, the full set of bhikshu precepts or bhikshuni precepts, all of these precepts, they primarily tell us what not to do, like not to kill, not to lie, not to engage in sexual misconduct. So they're prohibitive in that they're telling us to stop certain conducts, to stop certain bad behaviors. Thành khi đầu tiên hay là ngừng lại những chuyện ác, không nên làm những chuyện ác. And specifically, we create our karmas through our body, mouth, and mind. The Shenko I, the 3 karmas, the 3 ways we create karma. So the stopping, initially what we have to learn to stop is our body karmas and mind karmas, the karma we create by doing harm to others or by saying things with our mouth. The third category, the mind karmas, are a bit harder to stop because we have less control over our thoughts. So initially the precepts focus on
kind of regulating our behavior and helping us not to harm others in the things that we do or the things that we say. Người ta muốn đừng làm chuyện ác thì đừng có tạo ba cái nghiệp thân khẩu ý. Thì muốn đừng có tạo ác là thứ nhất là quan trọng là đừng bước đầu là phải đừng có làm chuyện ác với cái thân, với cái khẩu, cái miệng đừng làm chuyện ác, và cái thân đừng làm chuyện ác là đầu tiên hết. Rồi sau này khi vị bắt đầu nó thanh tịnh rồi thì quý vị mới có thể bắt đầu không tạo những cái tâm nghiệp. Cái tâm mình, cái óc mình đó là khó mà điều khiển nhất. Đầu tiên phải chặn lại, đừng có nói, đừng tạo cái nghiệp với cái miệng, đừng có tạo nghiệp với cái thân cái đã, rồi sau này mới có thể có cơ hội không tạo nghiệp với cái tâm mình. So in essence, what Master Xianjie is saying is that in order to be a moral person, the first thing you learn to do is not to commit offenses with your mouth and with your body. And then once you do that, you're able to control your own mouth, your own body, actions through your own mouth and your own body. For example, even if you're very angry, you still are able to refrain yourself from scolding and yelling at others. Chẳng hạn như quý vị mặc dù đang giận dễ sợ, nhưng đều quý vị vẫn có thể có cái khả năng là không có tạo khổ nghiệp bằng cách là bằng la mắng nhiếc người khác. Okay, đó là việc đầu tiên. Alright, and just so you control your mouth, you control your body first, and eventually, once you become you are able to do that, then you gradually will be able to control your mind to stop these thoughts, these evil thoughts from arising. Thì từ từ đó, khi quý vị có thể kiềm chế được cái miệng mình, kiềm chế cái thân mình rồi, thì từ từ tự động quý vị sẽ có thể kiềm chế được những cái tư tưởng nó ác độc, nó khởi trong tâm lên, khởi lên trong tâm của mình. Yes. So people practice chant. It's a little easier to understand the precept, and people never practice chant, right? Because it's like going together. But for people who have no chance to practice chant or have no teacher to ask, then it's still advisable to help them to practice the precepts, right? Những cái người mà tu thiền thì còn có hiểu được cái vấn đề ác với là thiền. Còn những người mà không có tu thiền làm sao người ta có cơ hội tu cái giới bây giờ? Should I try to respond to that? I don't know who she asked. She should say number one or number two or something. We don't know who she wants to ask. So usually in this situation, for your experience tells me that the biggest fool opened his mouth first. So I guess that's me. That's why we don't even move. Có người hỏi, thầy hỏi ông này hỏi thầy chứ ông hỏi thầy đến thầy hiện giới nên thầy trả lời là khi mà cái kinh nghiệm mà khi mấy người nói pháp á, ngồi chung với nhau thì người mà dài nhất người mở miệng đầu tiên. But I'm not totally clear on the question, but My question is, if you practice chant, I don't know, in my case, I practice chant. I took precept from practicing chant. I feel like I need to take it to help my practice. But for people who don't have the chance to learn chant or meditation, I was wondering if it's still good for them to practice precepts without developing samadhi or wisdom. Because like when people feel like this is a role and stick with it can make them suppress their feeling and they go more anger inside if they try to control the mouth. Because they want to say it and then they just control it without doing chant. So I was wondering if
a person who never had a chance to learn chant should still, practice precepts. Yes. Why? That's what she said. That's what she's It asking. make it more anger inside. It suppresses the feeling inside. You see, here's what happens when you allow the Koreans to ask too many questions. Cái chùa mình có mấy cô đại hàng hỏi rất là nhiều câu hóc búa. Okay. It's the answer is her question is very very difficult to answer. Câu hỏi nó khó trả lời lắm. She basically said, you practice chant. She sees that being a moral, keeping the precept, being a moral person actually helps her meditation. Okay. Cô này cô nói là kinh nghiệm cô thấy rằng khi mà cô tu thiền đó, cô tu đó, thì cô thấy là giữ cái giới đó khiến cô tu nó thông suốt hơn. It's the same. It's consistent what we said. Whatever you want to do, when good things happen to you in your undertaking, you are a moral person. Okay, same exact vein. Thầy hồi nãy thầy nói đó, nếu quý vị muốn cái chuyện quý vị làm mà thông suốt như vừa ý mình đó, thì quý vị nên giữ cái cuộc sống đạo đức. Thì cái thiền mà cũng như vậy thôi, quý vị mà giữ cuộc sống đạo đức thì tự động thiền nó thông suốt, niệm Phật nó thông suốt. Okay, nó đi tới nơi tới chỗ. It's the same concept. But then she asks, what if the people who don't meditate? Should they keep the precepts? What's the incentive in keeping precepts? How do they know that keeping precepts is a good thing for them, right? Thì ngược lại những cái cô hỏi hóc cái khó cái trả lời là nếu cái người mà không tu đó, she means those people don't cultivate. Okay? Thì họ có giữ giới lời gì cho họ? First of all, you don't get in trouble with your wife. Not impressed. You guys so sexist. Thì nói đầu tiên hết á, khi mà cái vị giữ giới đó, mặc dù không tu á, sẽ không có bị lộn xộn với ông chồng của mình. No sense of humor. My God. You're too serious. You think cái vị quá nghiêm nghị. You being a moral person, even though you don't cultivate, you still are able to, number one, create blessings for yourself. Mặc dù cái vị không tu đi nữa đó, mà cái vị sống cuộc đời đạo đức á, thì cuộc sống đạo đức cái vị nó đang tạo cái vị rất là nhiều phước. The mere fact that you are being moral is generating a lot of blessings for you. Mình chỉ sống trong đạo đức thôi, mình đang tạo rất là nhiều cái phước cho mình. Okay? And when you are being moral like that, you generate blessings for yourself. Number two, you will be able to have good things happen to you. Okay? Whatever you're seeking will be easier for you to get there, get to your goal. Thứ nhì là những cái người mà sống đạo đức như vậy, không tu hành đi nữa, thì nếu mà biết sống đạo đức thì sẽ thứ nhất được nhiều cái phước, và thứ nhì là cái gì sẽ được những cái mong muốn đó, mọi sự nó như ý, nó dễ dàng hơn là nếu như sống trong cái thiếu cái đạo đức. Okay? Does it help? You see, it's never an easy answer when this woman, when she asks a question. Hỏi toàn hóc búa không à? You think that for the first time speaker who is in training, who stayed up real late last night. Because I could still hear him until 1 o'clock. Tối 1 giờ tối thì vẫn 1 giờ sáng thì vẫn nghe ông này lục đục nữa. All right. Anything else? Well, I could mention a little bit about the second category, the cultivating all good.
There's some Mahayana precepts that go beyond just telling us what not to do, but actually prescribe what we should do. For instance, the Bodhisattva precepts, some of those precepts talk about, basically they say if we do not do such and such, it is a violation. If we do not help people who are sick, or if you do not, what else do we have? We do not vow to rescue living beings, or we do not make these vast vows or these great resolutions that are described. If you do not do these things, then it's a violation. So they're prescribing what we should do, as opposed to simply saying, you know, what we could not do. We cannot kill, we cannot lie. Ah, interesting. Did you hear? Did you get that? Actually, in some of the precepts, actually spell out the goods that you should be doing in a roundabout, you know, in an underhanded way. Okay. Thầy giới nói là trong những cái giới, những cái giới Bồ Tát đó, có dạy cái gì, có những cái chuyện tốt gì nên làm. And then another aspect of these precepts could be called the prescriptive precepts. Prescriptive is just a term that basically means it's prescribing what we should do. I have a book by Venerable Ben In from Nanpu To. The title of the book is Karmans for the Creation of Virtue, so that focuses on the prescriptive aspect for the bhikshu precepts, but in particular it talks about these karmans or procedures, which are they're more than just, they accompany the precept to tell us what not to do, but the karmans are procedures that we do. They're positive things that help us develop virtue. Karmans? What's karmans? That enforce the precepts. Karman that's the term that they use for like jemo. Like it's just like a procedure that you do. A lot of them are specific to the bhikshu precepts. Is there an English term, karmans? That's the term they use for translating it into English. So when you introduce a new term like that, you need to explain to people what it means. Yeah, they're basically like these formal procedures or processes. It's hard to go into too much detail because they're specific about the bhikshu precepts, which I cannot talk about or cannot be discussed with lay people. But it's just another aspect of that's, I guess, more unique to the Mahayana, that is describing more types of conduct that we should engage in. Maybe it's not a good example because I can't go into detail. Can I ask a question to that? Why is it that such an important concept cannot be discussed with lay people like me? Well, some of the training for the bhikshus and the precepts for the bhikshus are within the Mahayana tradition. We don't discuss with lay people. Why not? That's what he's asking. Why not? I've heard different reasons for that. See? That's not the second trick, by the way. You repeat the question yourself. Then you have to answer it. Kỹ thuật cái gì? Là những câu hỏi mà khó quá đó, mà nhiều người quay cơ người bên cạnh hỏi câu hỏi đó lại thì mình cũng cần trả lời. Lots of techniques in presentation. But then, yeah, why not? I'm not 100% sure. I've heard some things about that. Why not? Tôi hỏi câu hỏi ông cha con này. That's his father, by the way, in case you don't know. Yeah. His dad coming from Pacific Palisades.
It's a 2-hour drive, an hour drive. 36 minutes. Okay, well, almost an hour. And he drove all the way here just to ask him a question. Why not? Why can't I? Why can't I? I can't ask. Why can't you explain? I didn't ask it in that tone. I'm asking In all, yeah. Ông cha của ông thầy hiện giới tới lái xe từ xa tới để hỏi móc ông này. Vậy tại sao thầy cũng có thể giảng nhiều chi tiết hơn về những cái giới người tỳ kheo? Why not? It's a fair question. One possible reason is that a lot of the precepts were established by the Buddha to avoid situations where people will criticize or will come to criticize the monks. They might observe the monks do certain behaviors, and there's a specific case, and the people would then start criticizing and speaking bad about the monks, which is going to, they'll basically be creating bad mouth karmas. So, and then the Buddha would say, well, okay, we can't behave, monks cannot behave in this way, so we do not incite people's criticism. And then, so this ties into why we do not share the specifics of the detail of the Bhikshu precepts, because then it can also encourage people to criticize monks if they know there's a lot of detail in the monastic precepts. So if the lay people know all those details, it can actually encourage them to then start studying the monks and picking out the monks' violations and criticizing monks, because it's very hard to follow all these precepts and very easy to have different kinds of violations. So why do you hide your mistakes? But I guess this angle is that we don't want to encourage people to create bad mouth karmas by criticizing Sangha members. So the answer is none of your business. I think I understood, if I could rephrase it, bring it down to my level. The belief system is so complex. There are more than 10 rules, there are 11 or 1100, I don't know. And one would really probably have to have, as a monk, a complete concept of those rules in order to really behave correctly. Is that correct? Is that the true assessment? It's not easy to. Yeah, that's why the Buddha said the first 5 years as a monk, you're supposed to study these precepts and learn how to follow them until it takes 5 years. So if lay people only read a little bit about them, it's true they may take them out of context, not understand them properly, because it's too complex. So could we say that it's a circle, and unless you are able to complete the circle, you can't operate in it. The circle is defined by 3 points, but unless you have the complete circle that closes, it's not quite working. I'm not fully clear on the analogy. Being a visual person, a circle, we all know what the circle is, but I can just define a circle just with a few points on paper. But I can't make a wheel out of that and roll it. Or I could roll it, but it rolls imperfectly. But if I have a true polished circle, then I can roll it perfectly. Okay, I hate to break the party between you father and son. Okay, we almost close to lunchtime, so let me jump in and close it out, if I may. Ông cha con đang bàn cãi rất là thích thú với nhau. Này phải nhảy vào nói hết thì giờ, thưa quý vị. Chúng tôi tới giờ cũng trưa rồi. Okay. Primarily, the reason we don't discuss the left form or the precepts to the people, to the outsiders who have not received precepts. Cái lý do chính là chúng tôi không có bàn về cái giới tướng, the precept marks to others, to outsiders, cho những cái người mà chưa thọ giới đó, để tránh quý vị tạo nghiệp. Is to help you
to help prevent you from creating offenses. That's the main reason. Create offenses. We really don't care if you understand, you don't understand. It doesn't matter to us. Okay. Cái người mà thọ giới là quý vị chỉ làm gì quý vị là chuyện của quý vị. Whatever you do is your own problem. It's not our problem. None of our business. It's none of your business. It's none of our business either. Okay. Cái chuyện mà quý vị làm á, tạo nghiệp là chuyện của quý vị, không phải chuyện của chúng tôi. Chúng tôi không cần biết. Nhưng đều chúng tôi vì cái lòng từ bi Đức Phật mới dạy này, chúng tôi không nên nói những cái giới tướng này cho người ngoài nghe, tại vì họ nghe như vậy. Because so the Buddha, out of compassion, he forbade us to discuss these precept marks to outsiders, so that to help you to prevent you from getting into trouble. Tại vì để khiến quý vị khoái tạo nghiệp. That's the main reason. Okay, because even for us monks, number one, it takes many years for us to fully understand what these precept marks are. Tại ngay người xuất gia chúng tôi đó phải tốn rất nhiều năm, 5 năm trời, ít nhất 5 năm trời mới có thể hiểu được những cái giới pháp này, giới tướng này. Okay. And it has a lot of aspects. It has exceptions. It has violation. It has, all kinds of things. Cái giới pháp nó rất là phức tạp. Không phải tốn nhiều thì giờ học mới xong mới hiểu được. Okay, that's number one. Very complicated. Number two, it's meant to be cultivated, not to be understood. Thứ nhì đó, không phải cái giới là không phải để cái vị hiểu mà để cái vị tu. So the people who only want to know about it, okay, they miss the point completely. Là cái người muốn nghe để mà hiểu, biết những cái giới tướng không á, thường hiểu lầm. Tài vò không biết rằng những cái đó là cái pháp môn để cái vị tu, chứ không phải để cái vị biết, để cái vị hiểu. It's meant for you to put it into practice. Then you see what it really means. It's not meant for another person to understand what it's about. It's not. It's the only way for you to really understand is by doing, not by studying. Thành cái giới tướng, giới pháp, quý vị phải tu, quý vị mới hiểu được. Quý vị nghiên cứu không, quý vị không thể nào hiểu được. Okay? So unless you cultivate the precepts, Dharma, there's no way for you to understand it. Thành nếu quý vị người ngoài mà không chịu thọ giới, thì làm sao quý vị có thể có cơ hội hiểu được cái pháp, cái giới pháp đó. Thành chúng tôi không nên bàn cho quý vị nghe, because you have no way to understand, to comprehend that precept Dharma. Okay? Therefore, we should not discuss it to you. We will not tell you what it is, because it causes misunderstanding from your part. Thầy nói cái vị nghe, cái vị không thể nào hiểu được, thầy nói làm cái gì? It's a waste of time for us. Does it help, Xin-che? Sounds good? Okay, good. What's the third part, by the way? The final, I can briefly touch on the final category, benefiting others, or li ta, which ultimately in Mahayana, the real goal of our practice is to enlighten others, to cross over living beings, to actually carry them across the sea of suffering to liberation. And to really do that is beyond us ordinary folks. We have to cultivate to the point where we ourselves reach enlightenment first and become bodhisattvas, and then we actually have the ability to cross over other living beings. So it's not true. It's not true. Just because you're enlightened doesn't mean you have the ability to cross over living beings. You're making a conjecture that's not correct. It's not based on the teachings. What does it say in your teaching? Mahayana teaching, it says, you become enlightened, therefore you know how to save, you're able to save living beings. No, you can't. Master Cheng Hua can't save a lot of people. I know a lot of his disciples are in big trouble. He can't save them. Right? Mm-hmm. Be careful. Mm-hmm. Thank you. So I don't understand how the bodhisattvas can save beings
I just know that that is the ultimate goal. Yeah, it's too complicated. Yeah. Very good. Very good. What happened to the Chinese translation? It disappeared? Mấy giờ rảnh pha gì nghĩ nỉ hả? They're too busy. Yeah, yeah. We need more Chinese speaking people. Okay, we need to enlist more Chinese speaking people. Phải nhiều người nói tiếng Hoa nói được, nhờ cái vị ra tay giúp đỡ để mà dịch ra thông dịch người ta. We have a policy of trying to translate to different languages so that you can understand. Ai mà thông dịch được yêu cầu quý vị giúp một tay, tại vì để giúp cho quý vị tạo phước, để cho người ta nghe, ta hiểu thêm. Okay, so in the future, can we find out who can help translate into Chinese or into Chiu-Chao or into, thành ai mà dịch được tiếng Tàu hoặc là tiếng Tiều hoặc là tiếng Quảng Đông, Quảng Tung Hoa, whatever. Please step up. Yêu cầu quý vị giúp một tay nha. I have a lot of these Chinese people looking at ngồi với người Tàu nghe như dịch nghe sống. But you don't realize that, you don't realize it's a full circle. Cái này là cái vòng tròn, nó tròn. You go back a full circle, going back to the engineering concept of a circle. From a Buddhist perspective, cái người Phật giáo mình là đi vào vòng tròn, because what we learn is from the Chinese. Những cái pháp chúng tôi học đây là từ cái gốc là gốc người Hoa. Okay, it turns out that now the Chinese don't understand as much as us Americans. Bây giờ cái pháp mà người Hoa đó, người Mỹ là hiểu rõ hơn người Hoa. Thành chúng tôi phải dịch lại tiếng Hoa để người Hoa hiểu. So now we have to translate into the Chinese to help the Chinese understand their own culture, their own superior heritage. Thành ra cái người Hoa, cái văn hóa người Hoa nó rất là thâm sâu. Mà bây giờ họ bỏ rồi, họ từ bỏ rồi. Thành mình giờ cái xứ Mỹ này mình nghiên cứu lại. That's how we send Americans to go over to Taiwan and China and so on to research the Chinese, the Chinese heritage, to understand the Chinese heritage, so that we can penetrate its depth. Cái người Mỹ bây giờ phải gửi qua Tàu, qua Đài Loan để mà nghiên cứu cái văn hóa người Tàu, cái học của người Tàu, tinh thông người Tàu để mà giúp họ hiểu lại. Okay. Helen can translate for you later. Yes. All right. It turns out the ruler, we have no time for ruler. Ngày hôm nay xui quá, cô Nhật Lập không có thì giờ nói pháp quý vị nghe. She had to come back now. So we have to do another time. Chắc phải lần sau vậy. Let's take a 5-minute break and come back and do the lunch ceremony. Chúng ta nghỉ 5 phút, xong rồi trở về lại cúng ngọt. Thank you.